Phùng Thiệu Phong từng công khai chuyện tình cũ, Triệu Lệ Dĩnh đang hẹn hò với đạo diễn Triệu Đức Ân. Chuyện tình cảm của Triệu Lệ Dĩnh lại gây xôn xao, nhưng tin tức từ paparazzi lại dấy lên nghi vấn, tại sao studio của cô ấy lại im lặng? Cam Vĩ, bạn của Phùng Thiệu Phong, gợi ý rằng các cặp đôi đã ly hôn và có con nên thận trọng khi hẹn hò, trong khi Triệu Đức Ân thường xuyên đến thăm nhà họ Triệu nhưng không bao giờ ở lại qua đêm, khiến cư dân mạng phải thốt lên, Phùng Thiệu Phong mới là bố đẻ. Sự thật đằng sau hộp đen tình cảm khó hiểu này là gì? Những ngày gần đây, mọi người xôn xao bàn tán về chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và nó đã trở thành một chủ đề nóng hổi. Cho đến nay, Triệu Lệ Dĩnh, Triệu Đức Ân, Phùng Thiệu Phong và studio của họ dường như đã biến mất không một lời giải thích. Tuy nhiên, bê bối tình cảm này đang ngày càng trở nên nổi bật và hấp dẫn. Tại sao những tay săn ảnh đó lại biến mất sau khi đưa tin? Họ luôn quảng bá cô ấy là nữ diễn viên hàng đầu, như thể họ đang cố gắng cổ vũ cô ấy vậy. Tại sao paparazzi cứ khăng khăng nói rằng người đàn ông đó không ở lại qua đêm khi họ đưa tin? Tại sao hãng phim không phản hồi sau một ngày thông báo trước? Chuyện này có thể giải quyết chỉ bằng một ít tiền, nhưng nó cứ kéo dài mãi như chờ đợi một hộp mù. Liệu đây có phải là sự thật? Nhìn lại tất cả các sự kiện, đây có vẻ như là một phép thử có chủ đích. Nếu dư luận dữ dội, họ sẽ giả vờ như không nghe thấy gì, nhưng nếu bình tĩnh, họ chắc chắn sẽ công bố tin tức. Chuyện này khá buồn cười, Triệu Lệ Dĩnh thậm chí còn chưa phản hồi mà bạn bè thân thiết của Phùng Thiệu Phong đã xuất hiện. Thật là náo loạn, sự thật là không thể chối cãi hay chỉ là một sự hiểu lầm hài hước. Tin nóng nhất trong giới giải trí gần đây là Triệu Lệ Dĩnh đang hẹn hò với đạo diễn Triệu Đức Ân. Cô Lý, 38 tuổi, đã ly hôn được 4 năm. Gần đây, những bức ảnh paparazzi cho thấy Triệu Đức Ân thường xuyên dùng thẻ ra vào nhà của Triệu Lệ Dĩnh để ra vào nhà cô trong 3 ngày liên tiếp. Anh luôn rời đi lúc 9 giờ tối, anh đưa con trai đi xem pháo hoa, đi dạo, chơi đá bóng và mua kem. Cậu bé nhảy nhót quanh anh như thể gặp lại một người bạn cũ. Sau đó, khi mọi chuyện bắt đầu trở nên căng thẳng, cư dân mạng bắt đầu đưa tin nhìn thấy Triệu Lệ Dĩnh đi mua sắm cùng một người đàn ông cao lớn trên phố mua sắm 2 tháng trước. Người đàn ông kéo rất nhiều hành lý phía sau, trông vô cùng bận rộn. Mặc dù hai người không tương tác gần gũi hay có hành động thân mật nào, nhưng đôi khi chàng trai trẻ lại nghiêng người trước mặt Triệu Lệ Dĩnh, che chắn cho cô khỏi đám đông, một cử chỉ mà tất cả những người quay video đều nhìn thấy rõ. Xem lại những đoạn clip này, thật thú vị. Khi tin tức được lan truyền, cư dân mạng đã xôn xao. Một số người kêu gọi hãy tôn trọng, một số người tức giận đến mức dậm chân, nói rằng anh chàng này không xứng đáng. Ngay cả chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, cũng tràn ngập bình luận nài nỉ tái hôn, một cảnh tượng quá sức choáng ngợp. Chẳng bao lâu sau, mọi người đã phát hiện ra lai lịch của anh là người Hoa gốc Myanmar, mẹ anh từng bị bắt vì tội buôn bán ma túy, anh trai anh nghiện ngập hàng ngày, và hồi trẻ anh thường xuyên ủng hộ những người nổi tiếng dính líu đến buôn bán ma túy. Triệu Lệ Dĩnh thường là người thẳng thắn, trước đây, khi gặp phải những tin đồn như thế này, hãng phim của cô thường nhanh chóng đưa ra thông cáo để làm rõ. Hồi đó, cô và Phùng Thiệu Phong đã nhanh chóng công bố ảnh cưới, từ thời gian tìm hiểu cho đến khi kết hôn. Lần này, sự việc trở thành chủ đề nóng hổi, nhưng người trong cuộc lại tỏ ra thờ ơ, vẫn tiếp tục quay phim và tham gia các sự kiện như thường lệ, còn hãng phim thì im lặng. Tình huống này thực sự khó hiểu. Ngay lúc mọi người đang chờ đợi phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh, người bạn lâu năm của Phùng Thiệu Phong là Cam Vĩ đã có những phát biểu đáng suy ngẫm trong một buổi phát sóng trực tiếp. Tuy khẳng định không liên quan gì đến Triệu Lệ Dĩnh, cô lại đặc biệt chỉ ra những phụ nữ ly hôn và có con thường có những cân nhắc phức tạp hơn nhiều khi hẹn hò so với những phụ nữ trẻ. Câu nói này dường như là một lời cảnh báo về việc suy nghĩ quá mức, nhưng nó cũng ngầm ủng hộ Triệu Lệ Dĩnh. Nếu suy nghĩ kỹ, logic này hoàn toàn hợp lý. Đối với những người bình thường đang tìm kiếm một nửa của mình, trước tiên chúng ta sẽ xem xét liệu đối phương có tốt với con cái mình hay không, rồi mới đến những yếu tố như nhà cửa và tiền bạc, chứ đừng nói đến một người nổi tiếng giàu có như Triệu Lệ Dĩnh. Ngày nay, hẹn hò đi kèm với những rắc rối liên tục bị paparazzi chụp ảnh. Ngoài ra còn có nỗi lo lắng rằng đối phương chỉ quan tâm đến tiền bạc và danh vọng. Tệ hơn nữa, nếu mối quan hệ kết thúc, con cái sẽ bị ảnh hưởng. Tuy lời tuyên bố của Cam Vĩ không xác nhận rõ ràng mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh, nhưng nhiều người có kinh nghiệm đều gật đầu đồng tình. Suy cho cùng, ai lại dễ dàng đưa một nửa mới về nhà khi đã có con. Trong vài năm qua, Triệu Lệ Dĩnh đã rất chu đáo chăm sóc con nhỏ của mình. Từ khi sinh ra đến giờ, cô chưa từng công bố một bức ảnh chính diện nào của con, cứ như thể con bé đang trốn trong núi vậy. Người đi bộ thường bị chụp ảnh đeo mặt nạ hoạt hình ngộ nghĩnh hoặc được người lớn che chắn kỹ lưỡng. Lần này, người đàn ông có thể đưa con ra ngoài, chắc hẳn phải là người mà anh ta vô cùng tin tưởng, hoặc họ đã rất thân thiết rồi. Gia đình vị đạo diễn mới này đang rất rối ren, tình hình thật bi đát. So với gia đình Triệu Lệ Dĩnh, sự khác biệt này quá rõ ràng. Ngay cả so với Phùng Thiệu Phong cũng có một khoảng cách rõ ràng đáng kể. Phùng Thiệu Phong toát lên vẻ sang chảnh mỗi khi ra khỏi nhà. Bố mẹ anh đều giàu có, nên anh đã là một con nhà giàu.
từ nhỏ. Trong những năm qua, anh đã qua lại với ít nhất 70, 80 phụ nữ, thậm chí hàng nghìn người, chưa kể đến những người nổi tiếng như Dương Mịch, Nghê Ni và Lâm Vân. Người ta có thể kể hàng giờ về từng người trong số họ. Cuối cùng, thiếu gia đại gia này đã bị mê hoặc bởi sức hút của Triệu Lệ Dĩnh. Khi cặp đôi tuyên bố kết hôn vào năm 2018, phản ứng trên mạng xã hội gần như khiến máy chủ bị sập. Họ gặp nhau trên phim trường và hợp tác trong một số bộ phim cổ trang. Họ rất hợp nhau, cả trong lẫn ngoài đời. Ngay khi ảnh giấy chứng nhận kết hôn của họ được công bố, người hâm mộ đã ngay lập tức so sánh nó với những bức ảnh trước đó, thốt lên rằng họ thật sự rất hợp nhau. Sau khi em bé chào đời, Phùng Thiệu Phong tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng biệt danh của họ thực ra được lấy từ tên các nhân vật trong một bộ phim truyền hình mà họ cùng hợp tác, khơi dậy sự tò mò liệu tên của các nhân vật có đặc biệt thú vị hay không. Như một số người đã biết, cặp đôi ly hôn thậm chí còn nhanh hơn cả thời điểm họ kết hôn, thậm chí trước khi con họ kịp biết đi. Dù cặp đôi từng yêu nhau say đắm này đã chia tay nhiều năm, nhưng chuyện ly hôn của họ vẫn như một bài học. Phùng Thiệu Phong vui vẻ chơi đùa cùng con trai trên sân cỏ mỗi tuần, trong khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn quay phim cùng con. Nếu con ốm, họ sẽ thay nhau vào viện. So với những người nổi tiếng công kích nhau sau khi ly hôn, họ đúng là những bố mẹ mẫu mực. Chẳng trách cư dân mạng lập tức xôn xao trước hình ảnh Triệu Đức Nhân bế con. Ai cũng tin Phùng Thiệu Phong mới là bố. Thật sự, gần đây, có tin đồn rằng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh dường như đã tìm được người yêu mới sau khi chia tay, và điều này đã gây xôn xao dư luận. Một số cư dân mạng muốn gây sự đã vào bình luận trên Weibo của Phùng Thiệu Phong để đào bới. Có người hét lên hy vọng họ có thể hàn gắn, trong khi những người khác lại nói đùa anh cần phải kiềm chế vợ cũ. Cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh giống như một màn pháo hoa rực rỡ nhưng ngắn ngủi, từ những mối tình trong quá khứ với đôi mắt đào hoa cho đến ánh mắt mệt mỏi trong bộ phim mới. Dường như anh liên tục đặt ra cùng một câu hỏi, tình yêu là gì? Còn Triệu Lệ Dĩnh, anh đã lướt qua sóng gió, bỏ lại anh một mình lang thang trong ký ức. Ôi, nói cho mà biết, câu chuyện này đầy dẫy những khúc quanh bất ngờ, khiến tôi đau đầu. Phùng Thiệu Phong, đừng nói với tôi, đôi mắt đào hoa ngày ấy không phải là vô cớ. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy đã say đắm anh đến mức tôi còn thấy hơi quá đáng. Nhìn anh ấy kia, hồi đó anh ấy và Nghê Ni ngọt ngào đến mức ai cũng mê mẩn, háo hức chờ đợi họ kết hôn. Nhưng rồi, họ chia tay vào năm 2015, không một lời báo trước. Nghê Ni còn nói, em sẽ đợi anh, nhưng chuyện gì đã xảy ra? Chưa đầy một năm sau, cô ấy đã ở bên tỉnh Bách Nhiên. Còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Tin đồn về chuyện tình cảm với Lâm Vân ngay lập tức xuất hiện. Họ nắm tay nhau, tạo dáng bên nhau và hẹn hò trong những bức ảnh vô cùng rõ nét. Lâm Vân thậm chí còn âm thầm thích tin tức về mối quan hệ, một động thái thực sự mơ hồ. Nhưng bạn nghĩ liệu chuyện này có thành công không? Một người 47 tuổi, người kia mới ngoài đôi mươi, khoảng cách tuổi tác quá rõ ràng. Quả nhiên, một năm sau, Lâm Vân đăng bài tuyên bố cô vẫn độc thân và mọi người chợt nhận ra tất cả chỉ là một vở kịch. Chuyện gì đã xảy ra tiếp theo? Phùng Thiệu Phong như một kẻ đa nghi, liên tục vướng vào scandal với đủ loại nữ diễn viên. Nhưng anh ấy luôn không bao giờ thừa nhận hoặc không bao giờ phản hồi. Bạn nghĩ anh ấy đang nghĩ gì? Có lẽ anh ấy gần như quên mất mình đã từng tán tỉnh ai. Cho đến năm 2018, anh ấy gặp Triệu Lệ Dĩnh. Lần này, mọi chuyện đã khác, họ cùng nhau đóng phim, ánh mắt họ chạm nhau và những tia lửa tình vụt tắt. Triệu Lệ Dĩnh, vốn thường khá điềm tĩnh, đã trở nên dịu dàng hơn khi bắt đầu hẹn hò. Phùng Thiệu Phong cũng vậy, anh chàng bảnh bao ngày nào bỗng trở nên dịu dàng lạ thường, thậm chí còn khen cô dễ thương. Nhưng đừng nghĩ họ công khai hẹn hò. Ban đầu, đó là một mối quan hệ bí mật với những bức ảnh liên tục và những lời phủ nhận hàng ngày. Người hâm mộ phát cuồng, nói anh không xứng đáng, đồng thời cũng thương hại Ứng Bảo. Nhưng đoán xem, Ứng Bảo chính thức tuyên bố kết hôn và thậm chí còn chia sẻ giấy đăng ký kết hôn, khiến cộng đồng mạng dậy sóng. Tôi hoàn toàn choáng váng, chẳng phải đây chính là diễn kịch đời thực hay sao? Người hâm mộ chỉ trích anh ta, nói rằng Phùng Thiệu Phong có tiền án dài và không đáng tin cậy. Nhưng Ứng Bảo đã mang thai, vậy còn làm gì được nữa? Chỉ còn cách thừa nhận, nhưng chẳng phải đây là một cuộc hôn nhân tồi tệ sao? Sau khi sinh, không hề có đám cưới, thậm chí cả nhẫn cưới cũng không. Bản thân Phùng Thiệu Phong cũng tỏ ra hoang mang trong chương trình, tự hỏi tại sao cô ấy lại cưới tôi. Nghe vậy, lòng tôi thắt lại, làm sao có thể coi đây là hôn nhân được? Chẳng phải đây chỉ là dựa vào số phận, sao? Thậm chí còn lố bịch hơn, họ ly hôn chỉ trong vòng chưa đầy 3 năm. Tôi nghe nói đó là một cuộc chia tay êm đẹp, không cãi vã, không lời lẽ xúc phạm và họ đang cùng nhau nuôi dạy con. Bề ngoài thì có vẻ đáng kính, nhưng trong lòng tôi lại tự hỏi, làm sao có thể đáng kính được? Chẳng phải đây chỉ là không nóng này, sao? Gần đây anh ấy kín tiếng hơn nhiều, anh ấy không đăng bài trên WeChat Moment hay Weibo và thỉnh thoảng đăng video ngắn để quảng bá phim mới. Vào ngày 13 tháng 10,
anh ấy đã đăng một bài quảng bá cho một bộ phim mới, nói rằng anh ấy vào vai một nhân vật trưởng thành và chín chắn tên là Bối Văn Kỳ, nhưng mối quan hệ của anh ấy lại đặc biệt phức tạp, đóng cặp với Dương Thái Vũ, hai người đứng cạnh nhau, trời ơi, họ thật xứng đôi, với mái tóc xoăn, trang điểm theo phong cách Hồng Kông và váy, vòng eo của Dương Thái Vũ thon thả như cành liễu, còn Phùng Thiệu Phong thì sao, mặc vest đen, sơ mi trắng, cà vạt thắt gọn gàng, tay xách cặp, trông anh như một giám đốc điều hành tầm trung mới ra trường. Nhưng nhìn ánh mắt anh kia chúng hơi trống rỗng, không phải kiểu trống rỗng mà người ta vẫn thường thấy, mà là vẻ kiệt sức thực sự. Bạn có thể nhận ra ngay rằng người đàn ông ngoài 40 tuổi này đang nghĩ nhiều hơn là diễn. Trong phim mới còn có một người đàn ông đánh cắp trái tim nữ chính. Cô ấy sẽ đến với ai thì vẫn chưa rõ, nhưng nhìn vào trạng thái của Phùng Thiệu Phong khi vào vai một nhân vật rối bời về mặt cảm xúc như vậy, tôi chắc chắn bạn có thể đồng cảm, phải không? Triệu Lệ Dĩnh hiện đang rất thành công, giành được nhiều giải thưởng nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và đóng hết phim này đến phim khác. Còn Phùng Thiệu Phong, anh ấy vẫn chỉ tham gia vài bộ phim cũ, và danh tiếng của anh ấy đang giảm sút nhanh chóng. Vẻ ngoài, đẹp trai, trước đây giờ đã bị thay thế bởi vẻ mệt mỏi. Tệ hơn nữa, một số cơ quan truyền thông thậm chí còn hỏi ý kiến Phùng Thiệu Phong về vấn đề này, chẳng phải như vậy là sát muối vào vết thương lòng sao? Về chuyện tình cảm, thật sự không cần phải bàn cãi nhiều. Ly hôn nhiều năm rồi mà có người yêu mới là chuyện bình thường. Làn sóng bàn tán này thật buồn cười, giờ nghĩ lại, trong khi mọi người trên mạng đang tư vấn cho Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy lại thoải mái nói về vai diễn và ước mơ trước ống kính, thậm chí còn chẳng buồn nhắc đến chuyện đời tư.